Visiting family is always a great time, but sharing the many things you've learned from another culture with them, well, that is priceless. In today's video, I have the opportunity to show my younger brother around Little Saigon. We are seeking out some of the best Vietnamese dishes that are up for offer and meeting some incredible people along the way. That might be the best pho I've ever had. Really? Yeah, great day. It all starts right here at Paris Bánh Mì. What are these? That's a cơm cháy. Vị thật là chào anh. Đây là Phúc Bập. Đúng rồi, chào mọi người. Nice to meet you guys. Ciao. Wanted to dẫn em trai cô Phúc xung quanh 50 Mills. Get a little đồ ăn của Việt Nam. I'm good, how are you I anh? saw you on 2 ngày 1 đêm. Oh really? Yeah. Có vui không? So much vui. So much vui. Tên Huy. Huy? Ngọc. Ngọc. Okay. Oh my god. Ken Ronald. You the first one that can pronounce Ngọc. them. Ngọc. Yeah. Không có nhiều người Mỹ mà biết nói tiếng Việt. They always So- knock. Knock, knock. Grilled pork croissant, and then I wanted the creme brulee milk tea. Can I get that with boba in there? Yeah. Hey, this guy can eat. Yeah, yeah. Bạn tên Phúc. Đúng rồi. Tham gia chương trình 2 ngày 1 đêm. 2 ngày 1 đêm. Bá tập. Đúng rồi. Hello. How are you? On Instagram. So Well, thank you so much. What's your name? Anna, Anna. Nice to meet you. I'm trying to get better with my Vietnamese, so I hope watching your videos. Thank you so much. Oh, các bạn ơi, Phúc Mộc Day. We finally made it to Paris. Bánh mì, boba, and cafe and bakery. Man, they có tất cả mọi thứ ở đây. What do you think? Is that one of the best you've ever had? Oh yeah. Okay, by far. So we got the bánh mì here. Check this out, everyone. Vietnamese word of the day. Đồ chua. Now, if you've ever eaten bánh mì, chances are you've had a little đồ chua on there. We have the pickled carrots and radishes. But literally, đồ is things or stuff, and it means pickled stuff. So when you have đồ chua on your bánh mì, it helps to get that hương vị truyền thống. Do you want it to be in Vietnamese or English? Vietnamese is easier. So Phúc mời Ngọc giải thích cho khán giả lịch sử của Paris bánh mì. Of course. So, cái tiệm Paris bánh mì này á là của ba mẹ chồng của mình sáng lập ra là 3 năm trước. Thì bởi vì là ba chồng của mình đã sống ở Paris hơn 30 năm và là thợ làm bánh mì và ba chồng của mình rất là thích làm bánh và đam mê, và khi mà qua Mỹ thì mơ ước được mở một cái tiệm bánh mì, nhưng mà lúc đó là còn mới quá, chưa có khả năng. Thì sau này khi mà ba chồng của mình gặp mẹ chồng của mình á, thì mẹ chồng của mình là tình cờ là đã có xe bánh mì ở Việt Nam. Oh. And then she came here. Giống như combine Yeah. traditional of Paris Yeah. and then the bánh mì. Việt Nam. Mẹ chồng á, husband's mom sold bánh mì on the streets. Of course, I got thịt nướng, grilled meat. So you have a dilemma in Vietnam when it comes to bánh mì. The bánh mì on the street, packed with a lot of flavor, a lot of home-cooked goodness, but it can be very sloppy at times. But to get a bánh mì as slick and clean as this, you gotta go to a nice chain restaurant or hotel or something. But then the flavor's not gonna be there. They do a great job of packing this in where they have the necessary amount of flavor, but they keep it clean and compact. Và họ có một đặc trưng, đây là cà phê muối biển, sea salt coffee. I have to say. Ngon thế. Time to head over to An Home. This restaurant's been here like 40 years or something. What's up, guys? Make this like a spring roll or something. Yup. Which ones? Bánh bèo. You know why you like it? Because it means girly, and that's what you are. Shredded pork skin. Oh wow. and they got- Bì cuốn. Dude, look at all of them they got. They got one. I have the chả giò. Nick has gỏi cuốn. So we're gonna have a little bit of both. Try them out, see how they are. Sốt, referring to sauce. And đậu phộng, like peanut butter, but đậu phộng. So peanut sauce goes with gỏi cuốn. These fresh rolls I have in front of me consisting of shrimp,
pork, maybe bún, yeah, and rice paper. Phúc sẽ lấy sốt đậu phộng. I got some chả giò, one of my favorite side dishes in Vietnam. And the little brother, he got the gỏi cuốn. Very well made. My wife and I, we made these for our family here around Christmas. And the process that goes into making these is insane. There's so much prep, and they gotta be done just right. But it's safe to say, they know what they're doing here. Stamp of approval. After all those decades, they definitely refined the ingredients to make them perfect. Chả giò. Nick, how'd you like your rolls? Awesome. Okay, so he's been to Vietnam before. 3 weeks trying all kinds of dishes. So I respect his opinion when it comes to Vietnamese food because he's had some that he's really liked and some he didn't like so much. But even though it's a small dish, definitely satisfied with what we got. Yeah, so this is the Saigon supermarket. This is really cool. Buy one, get one for free. You want to take a look in here? This is like basically everything that you would normally get in Vietnam is in here. But every time we come, V comes here and stocks up. She knows, hey, chào chú. Khỏe. Trở lại nữa hả? Hôm nay không có vợ. Đây là em trai của Phúc. Em trai hả? Giống á mà, không giống. Đúng. Đây nó không có cái Có một số sự khác biệt cao hơn. Nhiều tộc hơn. 6 múi, 1 múi. Một muối nó khỏe hơn 6 muối. Đúng rồi. Quán nào là ngon nhất đối với phở ở đây? Phở thì có Hương Lan á. Hùng Lan, biết rồi. Biết là ăn rồi. Vợ và Phúc đi mấy lần rồi. Nhưng Phúc muốn khám phá thêm quán, không ở đây nhiều. Muốn khám phá thêm á hả? Muốn khám phá thêm thì có phở Hòa. Phở Hòa. Hẹn gặp lại nha. Ngồi kìa coconut. Yeah. Chào anh. Phúc khỏe không? Rất là khỏe. Còn anh thì sao? Khỏe. Con đây có khỏe không? Khỏe. Down the street about a mile or two, we have Primrose, and here we have Phở Vinh and Phở Hòa. Now, I remember asking these guys like 10 years ago, before I even knew much about Vietnam, how can you have 2 Vietnamese restaurants next to each other? Yeah, that's the style in Vietnam, but how about here? And they said it's because Phở Vinh is đồ ăn miền Bắc, and Phở Hòa is đồ ăn của miền Nam. That's why. Well, you guys know, I'm from the miền Nam. I like Phở Nam more, so don't know what I'm gonna get, but I'm gonna get it at this one. Hey, what's up, man? Oh, Chú? right? Hey, chào man. Anh có khỏe không? Khỏe anh. Khỏe. Definitely ready to try it out. Nick, you getting phở as well? I am. How do you feel about the adventure so far? Been a good day. I've enjoyed it. What'd you like? What kind of food? Banh mi and the boba. Made my dad. Bánh mì, trà sữa. Can I do the phở Thai? But size nhỏ, small. Nick? Same. So this is Thai. This is the uncooked meat, but you put it into the broth and it cooks it for you. To me, this is my #1 cut. This is what I go to when I eat phở. And then the rest, chin, nam, whatever, that's just icing on the cake. To me, I feel like with this, I have to have phở Thai. Phở Thai is when you have the meat here cooked. Tất nhiên người Mỹ sẽ sợ khi thấy thịt sống như vậy, nhưng mà không ăn sống mà bỏ vô phở, bỏ vô nước lèo và họ sẽ nấu. The gentleman at the supermarket, he said if it's not the other one that I keep going to a V, this is #2 for him in the city. We're here. Xuất sắc. Phúc có thể dẫn vợ là người Việt, dẫn vợ đến đây và vợ sẽ thích, biết rồi. Con cá này bao nhiêu tiền cô? Có mặc tiền không? Không có bán. Không có bán hả? Trời ơi, nhìn ngon thế. Lịch sự Nói thế. tiếng Việt giỏi quá. Cảm ơn, cô cũng vậy á. Quê hương của cô ở đâu?
Cam Ranh. Cam Ranh. Phúc rất thích Cam Ranh. Vào năm 2019, hai vợ chồng đi đến Cam Ranh, lái xe máy từ Cam Ranh đến Phan Rang. Oh my god. Rất thích. One more spot over here. It's called The Asian Vietnamese Kitchen. Little brother found it on the map, so gonna have to hit it up. We've been waiting for traffic to die down on the main interstate anyway, so. Hello. I'm good. How are you? Hi, welcome to Sweden. This is your first time here. Yes. Welcome. I used to live here. I'm just coming back visiting, so. Now, Em là người Việt đúng không? yes. Đúng. Oh, you speak Vietnamese really nice. Bình thường thôi. Bình thường thôi. So, How long you stay in Vietnam? 8 years. The last time I was in Vietnam was like 8 years ago. I think it's very different now. Okay, so you left and I went over. I know. Đổi luôn. Đổi Em ở Orlando luôn đúng không? Yes. Okay. Yes. Yeah. So, How did you learn your Vietnamese? Did you go to class? yeah, so Vietnamese. he's been to Vietnam, but he doesn't speak Vietnamese. I didn't catch your name. Nick, nice meeting you, Nick. Yes. Phúc Mập. Phúc Mập. Chị Hương. Is it okay? I call him Phúc Mập. That's why I don't recognize my English name anymore. I have to take a picture. Of course. Hương tên là Hương, chủ với nhà hàng The Asian Vietnamese Kitchen tại Orlando, Florida. Nhà hàng mở được 3 năm, nhà hàng mở từ năm 2019 và một cái đặc biệt nhất của nhà hàng là năm 2022, năm vừa rồi, nhà hàng The Asian Vietnamese Kitchen là nhà hàng đầu tiên nhà hàng Việt Nam đầu tiên ở Florida được Michelin Guide cho một trong 7 nhà hàng của thành phố Orlando. Giống như là vinh dự là hân hạnh. I mean, wow, we stumbled on this. Nick, he's a Yelp expert over here, so he's going through looking at the reviews. We stumbled upon a diamond in the rough. Let's see what they have to offer. Of course, em trai của Phúc dẫn Phúc lên đây just uống chút xíu thôi, nhưng mà bây giờ đang ăn quá nhiều, but it's a good thing, tại vì đây là khuyết điểm của Phúc là đồ ăn Việt Nam. Nếu có đồ ăn Việt Nam, mặc dù Phúc ăn rồi nhưng mà phải ăn nữa. Chim cút. So we know from previous lessons, chim, it means bird. It also means something else, but today we're talking about food. And specifically, this is chim cút, chiên bơ. It means it's fried in butter with a little bit of garlic on top. And here we have muối tiêu chan, salt, pepper, and lime mix. Let's see how it tastes. Đậm đà. Ngon quá ta. That is picture worthy. Man. People fan set cách dùng đũa của Phúc online. Everybody know? You can't do the chops the right way. I do them fine, but My everybody's husband do like this. commenting on how I hold them. right. I know I do it like this most of the time. They're like, hold them higher. I'm like, 8 years of holding chopsticks. It works. I don't know what you're talking My about. husband does this. Mực nướng xả tê chấm mùi ớt xanh. All right, guys, so here we have grilled squid, and then we have mùi ớt xanh, the green sauce. It's got a little spice. It's mild, you know, those người Mỹ. Let's see how it is. Thật ra, Phúc chưa bao giờ ăn thử mực trước khi đến Việt Nam. Nhưng mà sau khi đến Việt Nam, Phúc nhận ra mực khá là ngon. So, ở đây có bánh khọt. Chị ơi, có cái gì bên trong? Tôm, nước dừa. Nước dừa. Alright. So, ra đối với Phúc là bánh khọt của miền Tây ngon hơn, tại vì có nước cốt dừa. Ở đây cũng có nước dừa, so Phúc vui rồi. Nhưng mà không nói xấu về bánh khọt của Vũng Tàu, cũng ngon. Ngon không? Chọn vô nước mắm, cực kỳ ngon. So Phúc đã có một series ở Việt Nam, kênh YouTube của Phúc là Phở Real, giống như là chối chữ for real, Phở Real. And Phúc được mời là giống như là quảng cáo at the National Day of Phở Việt Nam. But tại vì có series này, Phúc có thể ăn thử tất cả các quán phở ngon nhất ở Sài Gòn. So last thing to try tonight, for real this time. This is phở, nhưng mà ở đây có làm bánh phở tươi, fresh phở noodle. She said this is the only place here in Orlando that does this, so I'm sure it's better. Yo, xuất sắc
gosh, dude. This thing is great. Let's read this one. Dude, How do you feel about it, Nick? wow. That might be the best pho I've ever had. Really? Yeah, great egg. Phúc mới ra một video về một đặc sản của Phú Quốc là bún quậy. Okay, so this is a special dish where they have to make the bún fresh, and now this is bringing back flashbacks. I have fresh pho right here in front of me, fresh made in the back. Only place in Orlando that does this. And stamp of approval for the little brother. We didn't even have to put anything in, and it's delicious. That was the perfect way to end the night. Nick, how you feel? Amazing. Thanks. Thank you. He introduced it to me. But we have Ji Hung over here. I have to say, she's doing a great job in the kitchen. I mean, that just brought back memories. Phúc nói từ hoài niệm, chị là nostalgic. Tại vì Phúc đã ăn mực nướng xả tế giống như vậy ở quán nhậu của vợ nhưng mà 5 năm trước. So for me, it's like, it's so nostalgic to get that feeling back after 5 years. So highly recommend. Orlando is just, whoa, so much good food here. So hopefully you guys can check it out.